Trong Đấu La Đại Lục, hẳn là chúng ta, ai ai cũng đều biết tới Đường Hạo rồi đúng không? Tuy chỉ là một nhân vật phụ, thế nhưng mỗi lần xuất hiện, ông đều mang đến cho khán giả những trận chiến mãn nhãn. Hẳn là chúng ta vẫn còn nhớ trận chiến với Tiên Tầm Tật và Bỉ Bỉ Đông rồi chứ? Trong trận chiến này, mặc dù trước mắt hắn là rất nhiều cường địch ở cấp độ phong hào đấu la, thế nhưng Đường Hạo vẫn không có chút run sợ nào mà một mình ứng chiến. Và sở dĩ Đường Hạo có sự tự tin này cũng bởi vì ông có thực lực vô cùng mạnh mẽ. Là phong hào đấu la trẻ tuổi nhất trong thời kỳ của mình, ông được Đường Thần đánh giá là người duy nhất có thể vươn tầm và đạt tới cảnh giới 99 cấp. Thế nhưng, sức mạnh của ông tới từ đâu? Hồn hoàn và hồn cốt của Đường Hạo gồm những gì nhỉ? Và để trả lời cho câu hỏi này, chúng ta cùng tìm hiểu một chút nhé! Đầu tiên, Đường Hạo sở hữu 9 hồn hoàn gồm 2 vàng, 2 tím, 4 đen và 1 đỏ. Trong đó, hồn hoàn thứ 9 là hồn hoàn 10 vạn năm. Hồn hoàn này Đường Hạo có được sau khi mẹ của Đường Tam là An Ngân hiến tế. Về hồn kỹ, Đường Hạo có những hồn kỹ như Lăng Thiên Nhất Kích, Hạo Thiên Cổ Thể, Hạo Thiên Chân Thân và Truy Khám Thiên Địa. Tuy vậy, còn 6 hồn kỹ nữa, hiện tại tác giả và nhà sản xuất cũng chưa đề cập tới. Thế nhưng, nếu là hồn kỹ thuộc về Hạo Thiên Truy, hẳn là nó sẽ cực kỳ bá đạo đúng không các bạn? Tiếp đến, Đường Hạo còn sở hữu cho mình tới 6 cố hồn cốt. Trong đó, 4 cố hồn cốt đầu tiên ông có được cũng trong hành trình liệp sắc hồn thú ở tại Xâm Lâm. Còn 2 hồn cốt tiếp theo, Đường Hạo có được sau khi kế thừa nó từ tông môn. Và một điều đặc biệt, nếu người nào sở hữu 2 cố hồn cốt này, trong tương lai chắc chắn sẽ là người được chọn làm tông chủ Hạo Thiên Tông. Thế nhưng đáng tiếc, cuối cùng vì chuyện cá nhân của mình, Đường Hạo đã không thể trở thành tông chủ. Và sở dĩ mình biết Đường Hạo có 6 khối hồn cốt này cũng bởi vì đây chính là những thông tin ông đã nói cho Đường Tam biết sau khi ông tự chặt đi một chân một tay để trả lại 2 khối hồn cốt cho tông môn. Cuối cùng, sau này nhờ có Đường Tam, ông cũng được tông môn trả lại 2 khối hồn cốt và khôi phục lại một chân một tay. Về tuyệt kỹ, Đường Hạo có lẽ là người sở hữu nhiều tuyệt kỹ chân truyền nhất Hạo Thiên Tông với loại phi phong truy pháp, Hạo Thiên Cửu Tuyệt và Đại Tu Di Truy. Về tăng tiến trong sức mạnh, Đường Hạo có lẽ là người có sự tiến bộ nhanh chóng nhất. Chỉ với 35 năm ngắn ngủi, trải qua sự rèn luyện khắc khổ, Đường Hạo với thiên phú của mình đã tự thân tu luyện tới cảnh giới 90 cấp. Và ngày Đường Hạo đạt tới 90 cấp cũng là cái ngày mà Đường Tam ra đời. Tuy vậy, sau đó bi kịch đã xảy ra và An Ngân đã phải hiến tế cho Đường Hạo. Nhờ vậy, Đường Hạo cũng có được hồn hoàn thứ 9 và đột phá tới tận 92 cấp. Qua đó, trở thành phong hào đấu la trẻ tuổi nhất Đấu La Đại Lục ở tuổi 35. Sau đó, chỉ trong vài năm tu luyện, ông đã đạt tới 95 cấp hồn lực. Thế nhưng cuối cùng, vì chặt đứt một chân một tay, mà Đường Hạo đã bị giảm cấp chỉ còn 75 cấp hồn lực. Thế nhưng, sau khi được Đường Tam hồi phục tay chân, ông không chỉ lấy lại hồn lực như trước mà còn đột phá tới tận 96 cấp. Càng đặc biệt hơn, sau đó không lâu, vì được Đường Tam đả thông kinh mạch với sự lĩnh ngộ của mình, ông cũng thành công đột phá 97 cấp. Với Đường Hạo, ông có vô số những trận đánh để đời. Đầu tiên, trong trận chiến vừa đột phá cảnh giới phong hào đấu la, chỉ cần tạp hoàn 6 cái hồn hoàn đầu tiên, Đường Hạo đã liền đánh bại 2 gã phong hào đấu la 95 cấp là Cúp Đấu La và Quỷ Đấu La. Càng kinh khủng hơn, trong một đoạn cuối cùng, sau khi bạo tạc hồn hoàn 7, 8 và 9, Đường Hạo đã lập tức đánh trọng thương Tiên Tầm Tật, khiến vị phong hào đấu la này nằm thoi thóp. Và rồi sau đó, trở về Phúc Hồn Điện, hắn ta đã bị Bỉ Bỉ Đông lấy mạng. Và sau đó ít năm, Đường Hạo khi đó 95 cấp, trong lúc tới cứu Đường Tam, không biết ông bạo tạc bao nhiêu hồn hoàn. Thế nhưng, đón nhận một kích toàn lực này, ngay cả Bỉ Bỉ Đông còn phải nhờ tới sự hợp lực của 6 tên phong hào đấu la mới khiến Phúc Hồn Điện không bị phá hủy. Thế nhưng sau này, Đường Hạo còn mạnh mẽ hơn. Trong trận chiến với Kim Ngạc Đấu La, chỉ với 3 truy đánh ra, ông đã khiến vị phong hào đấu la 98 cấp này phải ngậm nhận thua. Tuy vậy, với Đường Hạo, sức mạnh kinh khủng nhất vẫn là trong trận chiến cuối cùng. Vì để cứu con trai, Đường Hạo khi đó 97 cấp đã liền lúc bảo tạc trên các hồn hoàn kết hợp với sát thần lĩnh vực, sau đó đánh thẳng về phía La Sát Thần Bỉ Bỉ Đông. Nhận mục kích này, đến Bỉ Bỉ Đông khi đó còn cảm nhận được một đòn toàn lực này của Đường Hạo, thậm chí đã đạt tới lực lượng thần cấp. Có thể nói, với 9 hồn hoàn cùng với 6 cố hồn cốt, thêm vào đó còn có rất nhiều tuyệt kỹ chân truyền, sức mạnh của Đường Hạo quả thật là quá kinh khủng đúng không các bạn?